If I can show you how to become a millionaire, would you want to know? Tụi chia sẻ nè. Can be. Coi cho tụi vay tiền đâu chấp lời. Tôi cần cụ. Cho có hai tiền là đa đi. Why? Cụ bỏ co mà. And. Dùng đi. Có cho tiền đấy cho tôi chỉ muốn nhẹ đi xin à. Bây giờ nên nó khó. Có mua ít bỏ tới tụi nên. Giờ ít tụi nên có kỹ. Chị chia. Ít bỏ tụi có tới kế tao. Chị bỏ phá. Có mua ít bỏ chỉ cho tụi nó chơi có tuyến to miễn lên tháo lại. Yes. Oh my gosh. Giờ có tới cho miễn lên dollars tao học crypto lên đến tiền chơi ta xin nó chỉ ta rồi. A fuck? Chỉ có hữu tôn đâu của thằng personally nè. Có chỉ đấy của. What kind of shit is that? On the scam, nghe rồi sao? Có tôi chỉ take của họ class. Thế rồi. Của yên nó có giàu rồi, có thể chỉ cho sao đấy của. Peace out. Rồi nó cứ tí đó, rồi xa nó đã cá tàu tua xin chi nhau Facebook đó. More life matters in the yellow bus is here. Cứ tí cho nó mà thế cho nó hay nữa bên mẹ nè. Đó là cắn đủ yếu cơ. Tông này phê thô không được nè. Nó mà tông này là nó uống kê xưa. Xin nói cho bút thọ là uống kê ta tu lên là ha. Mong tập party mà mong làm vòng cho anh nhỉ hơi mà nhỉ khờ anh nhỉ hơi mà nhỉ. Mà anh nhỉ hơi lúc học quán gì đó xí là ha. Có dạ ha vậy. Chính đây nó sẽ chỉ vắt chữ lò lên. Mày chẳng nhật lấy cả. Guess what today is? It is Friday SmackDown. Guess who made it SmackDown this week? Chỉ một trò chia xuyên ở giờ mà. Thốt lấy nó thầu u mà giấy tụi nào long kinh cơเลยตัวnày mà nhà ai cơเลย. What happened to your singing career there, fat boy? Huh? I used to like your singing. I thought you were great. I don't know why you stopped making music, man. So now, you're not doing music anymore because you know you're getting old and, you know, you don't want to die of a heart attack doing concert in your concert. So now you go into crypto. Qua cho mẹ ra tí ra, cái chạy pha nè. Cho mong celebrity trong này cứ chia share, Yasmi thế. Bố chả nhật lệ nó chơi. Thầu cơ, bố chú tao mỹ rồi là chơi. Tí ra cá lục cầu mong chả nhạc. Đó. Because they use their fame, their, you know, whatever to make people believe them. Thế, nếu xin thì khó, thầu thì rong gạo nè, khó thì khó famous nè, chứ ta xin là chỉ rong gạo là chứ. Nếu nhớ sau internet nó chứ, nếu là mê chứ, nếu cầu mê nhớ sức nó nè. Cho celebrity mong mà rong lên nó nè, they are a piece of shit, nothing. Vậy chỉ mỗi tụi mong, nó lâu rồi, giờ ít tụi fucking millionaire lấy cứ cho nó long tới cho mình cả nó nè. Tới tụi chỉ nói fucking EBT nè. Chỉ nhớ tỏ nhớ fucking section 8 chế nè. Bù lấy tụi khá ta cho nó giờ celebrity đó nè, yeah. Maybe muốn chơi nhớ lên nó chỉ lấy cầu mình nhẹ xin nào ha. Bù lấy tụi yo khó khăn lên tụi yo của mỗi chi phá cho nữ. Chỉ ta lên đó yo chuyện mua. Chỉ là cầu phá cho một trò cho hú nữa nè.
ai mà tao lấy cái bé cháu là bao cháu phá là chắc là whatever how he says it. Ôn này nhỏ là phụ lịch tuổi ấy nếu mỗi tròn đồng ấy cho lên grow nhẹ kia lên đó nè. Never. Chỉ mỗi lịch tuổi ấy cái mỗi nhẹ cậu phá chơi cái tao ít bộ phá là cá lò nè. Never. Đó ni ha cái đây mấy cháu muốn lên mỗi nhẹ cho lịch tuổi xí nó nè. Lại mà cháu muốn ô giờ lại tao nhẹ vậy là muốn đặt cá cho you nó nè. That could be anybody. That could be thao lai rồi lại cú fuck it, mà hú cho một nhẹ mấy cái nhẹ muốn mấy cái nhẹ xí cho một xí ta xí nè. You know, I ain't paying you guys back. Fuck y'all. Cho một thì mấy cha thì u nó hậu bia hậu nó hậu yên hậu chua xí đấy. Nhưng chứ mà cho chia sẻ nó he made it to fucking SmackDown, okay? Tốt lẽ nó thủ mà tôi này nhà nữa cơ thủ mà này chỉ cho nó là he lucky lost some weight, you know? Cho là chỉ mới tất cả vô này cho nên mà dưới tôi là ngay thì thấy tê, tê rồi. Cho là câu tới là di chú bỏ lên đấy. So he has to lose some of that weight. You know. But ông là qua rồi mẹ nè. Cái tin nè, cái Hmong celebrity chơi cho nhau fucking scam mấy chơi Hmong có sao mà Hmong lãnh đạo sao mà. They use their fame to put your trust in them. And then like mình chơi lại có thế nhẹ rồi lại mà fucking muốn nhẹ là cái đó mẹ nó sao? Bullshit. Cú lên mà cái như mốt lại về đó nên mốt quá chứ nè. Mốt hạt chú cũng chạy famous chắc lắm đó. Cái bao đại mốt tổ Florida nó they don't know anybody. Lấy một trò tao luôn nhau lấy xe Hmong Florida Facebook they found out there was a picnic there in my town, right? Để lại sao tôi say Hmong ra để lại tôi chỉ để cho Hmong Florida để lại tại hey mình nhớ tụi tôi bây giờ bây giờ Minnesota bây giờ mình mua cái tiêu nó bây chỉ mua bây giờ mình bảo lấy tụi nhau nó là mà you know what they say biết bao the yellow bus. All right? I might not be a singer. I might not be a whatever famous like you guys. But when I go somewhere, people know me. Right? Because of my mohawk. Cũng chưa rồi từ celebrity sao? Lại bù cũng mà lại mà rong share mà lại mà come on Mohican, we gotta take a picture. I gotta take a picture with you. Sometimes I feel so embarrassed, you know, because I don't want people to know who I am. I talk a lot of shit here for fun, but, you know, I didn't know that other people out there are watching me. I didn't know that I hit that far. You know. So, look what I make cái tí là cái someone in trade cho nhiều Hmong celebrity wannabe nó là thầu cơ cho chị lông cao là chị ô acting là lấy cha chị lúc cầu muốn cái nhà sư nó nè. Ôn này nhớ nó chỉ muốn lấy tươi cái mua áo phá chi này cái tao lấy cầu phá là cái lò nè. No one. Okay. Giờ mấy chuyện trên giờ nhớ lẽ là nó chỉ mấy chuyện chuột chan nó chuột chan trên là nè. Giờ nhớ lẽ nó chỉ tôi我知道 music， 我知道过去的，现在路高被人家拿了嘛。用那个地那看弄那古多，前面的叫个高面热的，叫个面，你那牛爱买的那什么？没爱买，来这边这里
Cô lấy cho lưu chạy lấy hai lý cha thì mấy cho lấy mua nhia đồ lợi là xí đà. Ta chỉ qua rồi mấy cho mong ấy bố nhia nè. There's no way you're gonna get your money back. But there's only one way. You're gonna have to contact the Yellow Ranger, okay? Cú mà mong cá mấy cho nhia là cá lò nè. Ta chỉ mà mấy chủ tàu thể của nhia hả lại. Giờ ta mấy cho nên cầu phá nó chị. Mấy chủ tàu thể của cầu phá thì cú mà mong cá mấy cho nhia rồi mẹ nó là. Okay? You only get half. Because I gotta get the other half. Thôi cú lên mà. Cú tông cá phỏ mong không là ta ho của nó mua nhia là cá lò nè. Okay? Rồi mấy cho ít bộ phá nó chị. Cú tàu chỉ cho phá nó nè. Okay? Nó cứ tin okay? Nó cú tốt khe mấy ai ta. Chú kế phải có một câu. Có một believe cho nhiều fucking Hmong celebrity nó nè. Cho nhiều kể ra những một quá chi nè. Nó nhỏ cầu tốt này nhẹ xí nè. Cho nhiều kể nó nè. Ô chú tao quá chi lên nè. Lông chú tao lên nè. Cho nó cho tốt cầu tốt này nhẹ nó nè. Chánh pha đó. Sao mà nó chơi cho nhiều kể nó nè. Giờ mấy nó mà giờ chủ nông lê. Tết tu hùa sân ní xả lì mẹ. She's a fucking Olympian champion. She's fucking making millions now. Listen to her. Alright? So don't listen to people that ain't making shit. Nó cứ tin cái chứ một trò nó chia chia này có tốt này nha, ta sẽ nó tao luôn mention. Look like he has a nice fucking house. He took all your money and bought him a nice house. He makes sure he's fed or don't draw that. Alright? Be careful about these people. You know not I love you. I will see you all the next time. Moonlight Matters. In the yellow bus is